from the competition. We came here because for a win, then we can at least get a draw, good result. But unfortunately we lost. But we have another two home match back again in next month to go out for full point over. Huấn luyện của Malaysia, huấn luyện viên của Malaysia là trận đấu kết quả ngày hôm nay là 1-0 nghiêng phía đội tuyển Việt Nam. Thì ông cảm thấy là màn trình diễn cố gắng để chiến thắng. Tuy nhiên thì cơ hội đã không đến với chúng ta và chúng ta đã không có thể mang lại được về chiến thắng. Và chúng ta và tôi và các cầu thủ luôn luôn hướng tới những cố gắng tốt nhất cho trận đấu lượt về ở Malaysia. Ngồi rồi đấy em phân tích. The question for the coach of Malaysia is why the head coach Sang Chen Ho is not attending the press conference. Thông tin này tôi không thể trả lời trong buổi báo ngày hôm nay. Tôi xin lỗi các bạn. To the coach, the question is, can you explain why the Malaysian players at the end of the match, after the whistle has been done, are they going and have an argue with the referee, with the main referee? I can answer this question actually because sometimes when the game ended in the close goals, sometimes happen. People ask questions, but về nguyên nhân sâu xa của hiện tượng này thì tôi không thể trả lời được cho các bạn được. Lý do trận đấu tranh cãi trên sân ngay sau khi tiếng còi đã cất lên và kết thúc trận đấu. Tuy nhiên trận đấu sắp tới ở lượt về ở Malaysia thì tôi cũng không mong hiện tượng này xảy ra. Chúng ta có câu hỏi nào khác không? Malaysia cho thấy nhiều như họ đã thu hút đối tượng Việt Nam sau rất nhiều hôm nay Malaysia đã thu hút về cách mà không. The question for the coach is, it seems to me that Malaysia has studied very well the play making and the play styles of the Vietnam national team, but somehow the team is still surprised at the Vietnam playing today. What do you think about this? Well, we anticipated the Vietnam style of play, a better play, a philosophy of play, and we did a lot of training towards the game. I think we contained them very well. I think we didn't have much chances to score goals. The first half they won, we had chances trying from behind. And second half actually we contained them very well throughout the game. Unfortunately, we didn't draw or win, and they had one chance and they scored. Thực sự là chúng tôi cũng có sự bất ngờ đối với lối chơi của đội tuyển Việt Nam hôm nay và xin dành lời khen cho đội tuyển Việt Nam. Chúng tôi đã chuẩn bị nhiều cho trận đấu này, chúng tôi đã luyện tập rất nhiều. Về hiệp 1 thì chúng tôi có nhiều cơ hội, tuy nhiên chúng tôi không tận dụng được và thay vào đó đội tuyển Việt Nam đã tận dụng được và có được ngay được bàn thắng trong hiệp 1. Về hiệp 2 chúng tôi đã dán chắc hơn, chúng tôi cầm bóng tốt hơn và chúng tôi có nhiều cơ hội nguy hiểm hơn, tuy nhiên chúng tôi vẫn không thể giành được lợi thế. Và cuối cùng là đội tuyển Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc chiến thắng này. Sau hai trận thua liên tiếp, được đánh giá như nào về cơ hội của Malaysia ở hai World Cup này? Và theo như ông đánh giá thì đội tuyển Indonesia khi mà thua Malaysia với đội Việt Nam ngày hôm nay được đánh giá là đội bóng nào có cơ hội để So after the two losses of the qualifying games of this group, can you make the remarks of the chances of Malaysia going forward? And you just had a win from the Indonesia. So can you compare the Indonesian roster with the Vietnamese roster? Can you make your remarks? So sánh giữa đội Indo. Can you compare the strength of the Indonesian and the Vietnam after playing two games against the two teams? Can you compare the strength?
Every team they have their own philosophy of play, style of play, and use the players for making the difference. And when you play away at home, you do good things. When Vietnam play home, they play same as they play away. As well, we also when we play away at home, we also play the same. And I think the chances are still open for all the teams. And the strength of all teams almost the same. How it looks in the coming matches. Theo ý kiến của tôi thì mỗi một đội chơi sau khi Malaysia đã thi đấu cùng là Indo và Việt Nam, mỗi một đội có một triết lý chơi bóng riêng. Có những nhân tố là chơi ở sân nhà và chơi ở sân khách đều mang tới những đặc điểm đặc thù khác nhau tới triết lý lối chơi và cách chơi của đội bóng ở trên sân. Tuy nhiên thì tôi đánh giá cao ngang cả hai đội bóng và họ đều có cơ hội để tiến đến vòng trong. Và bóng đá thì không có thể nói được gì trước, cho nên chúng ta phải sau trận đấu chúng ta mới có thể nói được gì đó. Tiếp tới là sẽ là phỏng vấn của thầy Park. Đây, thầy Park đã đến rồi. Ta sẽ tiếp tục hoạt động Malaysia. Thằng Malaysia. Câu hỏi đầu tiên, các chị có thể chụp chữ được không? Commence the post-match conference, pre-press conference with the Vietnam head coach Park Hang-seo. Xin mời câu hỏi đầu tiên. Các anh chị có câu hỏi không? Đây, chụp trước. Với Tiểu Bảo. Chiến thắng của Malaysia. Và ông đánh giá thế nào về trận đấu trận thứ nhất là sau 오늘 그죠? 말레이시아는 Cảm ơn bạn Long Nguyên 2. 최선을 다해준 선수들에게 감독님들도 감사하게 생각하고 있고 또 내가 여러분 선수들의 감독이라는 게 나는 그렇습니다. Đầu tiên thì tôi xin gửi lời cảm ơn về sự nỗ lực hết sức ngày hôm nay trong cái trận đấu gặp Malaysia, một trận đấu mà chúng ta gặp họ ở sân nhà. Với tư cách là huấn luyện viên trưởng, tôi cảm thấy tự hào đối với những cầu thủ của Việt Nam. 말레이시아는 쓸 때보다는 기아 선수가 몇명이 저를 도와주고 또 리프트가 많이 도와주는 것은 사실입니다. 그리고 말레이시아가 1차전 인도네시아의 경기 때보다는 3명 정도의 선수가 들어왔습니다. 근데 말레이시아도 우리에 대해서 많이 후회했지만 우리도 말레이시아를 저기에서 너희를 꼭 이번에 경기에 선수들의 임무에 잘 수행했을 때는 좋은 결과를
Rõ ràng là Malaysia so với cái đời Suzuki Cup thì họ đã mạnh hơn rồi, họ có vài cầu thủ nhập tịch, cái chuyến tiền về của họ cũng tốt hơn rất là nhiều. So với là cái trận đầu tiên mà gặp Indonesia thì tôi thấy rằng họ đã thay được 3 cầu thủ. Và rõ ràng ngày hôm nay thì Malaysia cũng đã thách thức chúng ta khá là nhiều. Mặc dù là các cầu thủ như ban huấn luyện chúng tôi cũng là làm công tác tập kích họ. Về mặt chiến thuật thì ngày hôm nay tôi cũng thấy rằng các cầu thủ chúng ta đã thực hiện đúng mặt chiến thuật, mặc dù chúng ta chỉ thắng được một không thôi. Question for Vietnam head coach Hang Seo is what is your remarks on the game tonight? Some might say Malaysia are stronger than Vietnam before the game, but now we have beaten them. And the answer from the head coach is thank you all, the reporters in the game. And now we have beat Malaysia in home turf and we have beaten them. I must say I'm very proud to lead the Vietnam national team. Compared to the previous seasons, Malaysia get more foreign players, have better midfield players. On the match against Indonesia, and since after that, they replaced 3 players on Vietnam, on our team. They studied us very well as well. But the tactics on the Vietnam side, I believe today the players have obeyed the tactics very well, even though we have only beaten them 1-0, so I'm proud. Tôi có 2 câu hỏi cho huấn luyện viên Phỏng. Đầu tiên ông đánh giá thế nào diễn của cầu thủ vừa từ châu Âu trở về như đó Văn Hậu hay là Phúc Vượng. Và thứ hai là rất là người quan tâm muốn biết là sự chiến dự của Tuấn Anh như thế nào khi mà anh thay ra ở cuối cuộc. 공공과 완화는 일단 국내 리그도 아니고 벨기에, 네덜란드에서 우리보다 유럽 선진국에서 선수를 스카우트해 갔습니다. 그렇다 보면 그 도시의 영리를 제가 더 기억하지 않고 잘했다 생각하고 있고 선수는 뭐 매경기 다 나갈 수 없습니다. 그렇고 항상 그 경기에 팀 플레이를 잘 하고 선수들이 임무를 잘 수행하는 것가 중요한 것이 경기를 혼자 잘하는 그런 기회를 응원할 것 같습니다. 그래서 정말 그 선수와 제가 생각했던 만큼 선수 임무를 잘 수행했고 잘했습니다. Đối với trường hợp của Văn Hậu và Công Phượng thì chúng ta cũng biết là hai bạn đó thì không phải là thi đấu trong nước mà đang thi đấu ở Bỉ và Hà Lan. Bỉ và Hà Lan thì rõ ràng họ là những cái giải đấu mà có thể nói là có cái trình độ rất là cao. Thì cái việc mà họ được scout sang đó, họ được gọi là tuyển chọn sang đó để thi đấu thì có thể nó cũng đã chứng minh cái năng lực của họ rồi. Chúng ta cũng được xét thêm. Đối với cầu thủ thì chúng ta cũng biết là không phải trận nào các cầu thủ mọi cầu thủ đều có thể thi đấu tất cả mọi trận tốt được. Thì đối với cầu thủ thì chúng ta thực hiện tốt cái vai trò của họ trên sân cũng như là tham gia được tốt với lối chơi đồng đội. Tôi nghĩ như thế đó là điều quan trọng. Nếu trên cái phương diện đó thì ngày hôm nay hai cầu thủ đó đã thực hiện đúng cái vai trò và nhiệm vụ của mình. Tôi đánh giá rằng họ tốt. The question for the head coach is the performance of 2 players from Europe, which is Công Phượng and Văn Hậu. As you can see, Công Phượng and Văn Hậu are 2 players playing in Belgium and the Netherlands, which are having high-ranked league. So that's proof that they are high-ranked players. They are there, so they're all good because they are playing with top players in Europe. And as you can see, all players cannot play well every match, but they still, tonight, as I see, that they still follow my instructions, my tactics, and they're the team players, they cooperate well with their teammates. I can say that they play well tonight. 안은 전반전 끝나고 근육에 약간 문제가 있어서 교체했습니다. 이건
무진에서는 큰 부상은 아니라고 이야기를 하고 있지만 일단 내일 지나가야 약한 걸 알 수 있습니다. Đối với trường hợp của Tuấn Anh thì sau hiệp một thì bạn bị bạn ấy bị chấn thương ở cái cơ đùi sau, thì về chẩn đoán của đội của ban y tế thì có cho biết rằng là đó không phải là một cái chấn thương lớn, tuy nhiên là có lẽ chúng ta vẫn phải chờ đến ngày mai nữa. On the Tonang's questions on his injury in the game. So after the first half, he shows to have a hamstring injury. The doctors on the field has confirmed that it's not a serious injury, but we will have to wait until tomorrow to get the final conclusion. Bây giờ thì hết trận đấu rồi, chúng tôi mới dám hỏi là trong quãng thời gian rất là dài vừa qua, Nguyên Việt Nam chỉ được quay khởi động 15 đến 20 phút đầu thôi. Vậy thì cuối cùng là cái điều gì xảy ra trong những buổi tập đấu, cũng đã chuẩn bị chiến thuật gì cho cái đội bóng? Ông có thể chia sẻ với chúng tôi một chút được không? Bởi vì tuần qua tôi rất là hỏi thông tin. 지금 경기가 끝났으니까 바로 바로 수비까지 진행하는데요. 최근에 그동안 기타를 키를 훈련할 때 우리가 15분만 훈련하고 이어지는 거의 다 훈련하는데 과연 저희는 그런 거에 대해서 친구에 대해 좀 굉장히 많이 지적하고 있고요. 뭐 미디어에 대해서는 충분히 정보나 알 권리가 있다고 생각하고 있습니다. 그런 정보를 충분히 대표팀도 그렇고 베트남 축구 때도 미디어의 관계는 굉장히 원활하게 소통이 잘 이루어졌다고 생각하고 있습니다. Tuy nhiên thì đối với lại media, đối với báo chí thì tôi nghĩ rằng các cái thông tin đó cũng đã là đầy đủ rồi, và cái mối quan hệ giữa đội tuyển chúng ta và cái thông tin giữa đội tuyển chúng ta cũng như là cái mối quan hệ giữa VFF với lại cái thông tin của VFF với lại báo chí, tôi nghĩ như thế chúng ta đã đối với hiện nay thì cũng là tốt và không có vấn đề gì. 저는 항상 그런 부분에서는 열려 있다고 생각하고 있습니다. 그렇지만 그게 너무 과열치레가 되다 보면은 우리가 의도하지 않는 여러 가지 또 문제점도 나타납니다. 그리고 그 문제점이 선수들한테 팀에 문제점이 노출될 수도 있고 또 언론이 많이 문제 하다 보면 우리가 하고자 하는 훈련이 집중이 되지 않습니다. 그래서 그 부분은 미디어들이 양해해 주시기 바라고, 또 우리 베트남 축구의 대화팀도 항상 미디어와 원만한 소통을 하기 위해서 노력하도록 하겠습니다. Đối với tôi thì đối với vấn đề về báo chí thì tôi nghĩ là tôi cũng là một người luôn sẵn sàng cởi mở để gọi là trao đổi thông tin thôi. Tuy nhiên là chúng ta cũng biết là nhiều khi nếu như nó quá mức thì nó cũng sẽ gây ra một số các vấn đề mà chúng ta không muốn, thậm chí là có những vấn đề nó có thể ảnh hưởng đến ảnh hưởng đến cầu thủ. Đặc biệt là trong cái quá trình luyện tập, tôi nghĩ là nếu như nó quá nhiều chẳng hạn thì nó sẽ cũng gây ảnh hưởng chung đến cái sự tập trung của các cầu thủ. Cái điều này tôi rất mong muốn là báo chí và báo chí cũng thông cảm chúng tôi. Còn tôi cũng như liên đoàn luôn luôn mong muốn rằng là có những cuộc trao đổi đầy đủ với báo chí của liên đoàn. Questions for the head coach. There are a few days ago, the press can only access to the warm-up sessions for like 15 and 20 minutes. Can you explain this? So I understand the media and the press, they want the information, but I see 15 to 20 minutes is sufficient. The team with the press and the BFF with the press, they have good relationships, and I see that they have get enough information, so there will be no problem caused. I understand that the press wanted to be open themselves to new info, but if it's too much, and it will cause problem to the effect, to the focus and the concentration of the players. And I hope that all the press and the reporters to understand. And for me and BFF, we always wanted the opportunities to talk and to trade information. 오늘 밤늦게까지 질문 다 받을 테니까. Hôm nay các anh cứ hỏi hết đi, đến khuya cũng được, tôi nhận hết câu hỏi. Ask all questions to midnight. I can answer them all.
hỏi một câu là đại diện của đối với thì tiền đạo Việt Nam là một cái bàn, thì ông có nghĩ rằng tiền đạo là một cái vấn đề lớn của Việt Nam không? 지금 뽑은 우리 스트라이커가 골을 못 넣었다고 해서 그 선수 평가 대라에서는 안 됩니다. 평가 대라에서는 안 됩니다. 지금 우리 팀에 있는 스트라이커는 베트남에서 제가 신뢰하는 공격수들이나 스트라이커로 생각하고 있습니다. 뭐 골은 스트라이커 넣을 수도 있고 중수가 넣을 수도 있고 그걸 어떻게 만드는 과정이 더 중요하다고 생각하기 때문에 이 평가 대회에서는 안 되겠다고 생각합니다. Tôi nghĩ là cái việc mà không phải cái việc mà các tiền đạo không ghi bàn thì chúng ta đánh giá thấp họ, tôi nghĩ là chúng ta không nên làm, chúng ta không nên đánh giá như thế. Tất cả những tiền đạo hiện nay có mặt ở đội tuyển Việt Nam đều là những tiền đạo mà tôi tin tưởng họ, và cái việc mà ghi bàn thì có thể là tiền đạo ghi bàn, tiền vệ ghi bàn, thậm chí là hậu vệ cũng có thể ghi bàn được. Tôi nghĩ là cái quan trọng nhất đó là cái quá trình để làm thế nào để có cái bàn thắng. Chúng ta không nên đánh giá thấp các tiền đạo chỉ vì lý do đó. The question for the head coach is, the striker on tonight's match, they scored no goals. Is that a problem to our team? For me, I think the striker not scoring goals in games is not a serious problem. There are all the striker in the teams, which I believe very much. All players can score on the team. Midfield players and defenders, they can all score. The most important thing is that I care about is the process to create scores and create goals for our team. 그 질문을 나한테 하기 전에 베트남 리그에서 지금 공격수들이 몇 퍼센트가 스트라이크가 몇 퍼센트가 지금 외국 선수들이 뛰고 있는지 그걸 좀 문제 제기가 있는 게 좀 해결 방법이라고 생각하고 있습니다. Tôi nghĩ là trước khi đặt câu hỏi đó với tôi thì có lẽ các anh thử nên đặt cái vấn đề đó là hiện nay ở Việt Nam thì có khoảng bao nhiêu tiền đạo nước ngoài đang chiếm giữ cái vị trí đá tiền đạo Việt Nam, thì chúng ta nên đặt vấn đề đó, chúng ta giải quyết vấn đề đó thì nó tốt hơn đối với cái giải vô địch trong nước. 왜 미디어가 그런 부분에서는 늘 이 제기를 하지 않습니까? Tôi cũng muốn hỏi các câu hỏi là tại sao các báo chí lại không đặt cái vấn đề về cái việc mà các tiền đạo nước ngoài đang thi đấu hiện nay có nhiều như thế này. So before you ask me that questions, I would also like to ask the domestic league, the V League, and why so many foreign strikers are playing in the league, not Vietnamese strikers. So I would like to ask back the questions to all the reporters and press. Tôi có một chút quan tâm đến sức khỏe của ông, có vẻ như là sau trận đấu ông mệt mỏi và khá căng thẳng, chia sẻ chia sẻ. 뭐 스트레스 다 맞습니다. 그리고 이기면 뭐 스트레스가 기본적이다. Đúng là thì tôi cũng có căng thẳng, cũng có stress đấy, nhưng mà chiến thắng rồi thì nó cũng đỡ. The question is, after the game, we all see you as a loss, but we get the win, so it doesn't matter. It's all good. 저보다 우리 선수들도 스트레스를 많이 받습니다. Tôi nghĩ là các cầu thủ tôi còn nhiều stress hơn tôi nhiều. The players got more stress than I did. Tôi có chút ao sợ phải hơn 10 năm rồi đội tuyển quốc gia Việt Nam chưa từng thắng Indonesia trong các trận đấu chính thức của đội tuyển. Ông đang áp lực trước nữa Malaysia và Indo cặp đôi khoảng 5 ngày thì ban huấn luyện đã chuẩn bị như thế nào cho trận đấu này? Cho các sinh viên đồng hành, tôi cũng cần đến khi các tình huống đầu tiên là đến khi phục vụ cho người ta về thành phố để kể về Indonesia là chúng ta xin là đi 뭐 저는 이 앞에도 이야기했지만 앞에 경기도 별 상상하지 않습니다. 뭐 인도네시아는 지금 선수 기회로 프로레스가 해주지 않았지만 제가 인도네시아 직접 가서 경기를 했고 잘 준비하면 잘 준비하겠습니다. 그리고 우리가 내일 새벽에 특히 3시, 5시, 15분 정도 가야 되는데 또 인도네시아도 UAE 원정 경기가 있습니다. 그렇기 때문에 뭐 서로 5일 되기 때문에 뭐 그동안의 표도는 똑같다고 생각하고 있습니다.
Trước đây thì tôi cũng đã nói cái vấn đề này với các anh rồi, đó là thì tôi không thường tôi không quan tâm đến là những cái tỷ lệ đối đầu ở trước đây. Chúng ta cũng biết rằng là mặc dù là ở cái giải Suzuki Cup thì chúng ta cũng chưa gặp Indonesia, nhưng mà tôi cũng đã sang Indonesia để tôi xem họ thi đấu và chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ chuẩn bị tốt nhất cho họ. Thì sáng ngày mai á, thì chúng tôi sẽ bay chuyến bay là 5:10 để sang Indonesia. Chúng ta sẽ sang Indonesia thi đấu, tuy nhiên là đội Indonesia thì ngày hôm nay họ cũng có một trận đấu ở sân khách và chúng ta biết rằng là họ và chúng ta đều có cái 5 ngày để chuẩn bị. Về cái việc mà cả chúng ta hay Indonesia thì chúng ta cái việc đều là đi sân khách cả, nếu tính về cái cự ly, cho nên chúng tôi nghĩ là cái việc đỏ thì giống nhau. The question to the head coach is, it's more than 10 years we haven't been Indonesia on the national team level. Can you feel the pressure? And we only got 5 days for preparations. And how did you all prepare? And the answer from head coach is, I've talked this before. I don't care about our statistics before the game and in history. Okay, so we didn't face Indonesia in the Suzuki Cup, but I have seen them play on their home turf. And tomorrow we will fly to Indonesia and we will prepare. Today Indonesia got an away games, but for 5 days for Indonesia, which is at the time is so little, and I think the tiredness is all there, but I believe we will have the best result. Tôi muốn hỏi về cái quyết định mà thay Việt vào ngày hôm nay ấy, thì nó giống như cách mà ngày xưa tạo ra một nước ấy. Thì ông nói gì về cái quyết định của mình và nói gì về câu lạc bộ Phỏng này? Việt không ở Cleveland thì người ta này cũng là để không một số người tổ chức Việt Nam để tham gia được cái này 한반도하고 포항하고는 약간 스타일이 틀립니다. 그리고 뭐 각자 선수가 가지고 있는 장점과 단점이 뭐 일단 스타일은 분명히 틀리고 또 포항이 가지고 있는 장점, 만들기 가지고 있는 장점이 있기 때문에 그 부분을 최대한 활용할 생각하고 공은 같이 있으면서 그 이용수를 수하고 있습니다. Phan Văn Đức và cả Việt Phong thì tôi nghĩ rằng là mỗi cầu thủ thì họ đều có một cái ưu điểm khác nhau, mỗi người đều có một cái thế mạnh khác nhau, và cái vấn đề của chúng ta là làm thế nào để phát huy cái thế mạnh của các cầu thủ đó. Thì Việt Phong thì mới tham gia đội tuyển của chúng tôi trong quá trình tập luyện thì tôi đánh giá là tuy nhiên là có thể nếu mà đến bàn đến trình độ Phan Văn Đức chưa, nhưng tôi nghĩ là chắc chắn là được. The questions for him is that about the Việt Phong substitutions, as the same to the way he created Phan Văn Đức before. And what do you think about this? To me, Phan Văn Đức and Việt Phong, they are good players. They're both good players. They have pros and cons, and it's our job to take advantage of their pros. And for me, I think Việt Phong is good players who has joined the team. He's a good player, not capable to the level of Phan Văn Đức, but he can still develop, and I believe he's going to be a very good player in the future. Xin được hỏi thầy một câu là rõ ràng là ngày hôm nay chúng ta một cách rất là xứng đáng, các cầu thủ chúng ta đã cố gắng hết sức, nhưng mà ngày hôm nay thì chúng ta nhìn thấy một vài trí của chúng ta gặp vấn đề Đoàn Văn Hậu đã bị trục rút, hay là những cái biện pháp cuối cùng chúng ta nhìn thấy sự mệt mỏi và đặt trong cái bối cảnh ngày mai chúng ta lại phải di chuyển một cách rất là dài. Vậy thì thầy có lo ngại về cái vấn đề liên quan đến thực lực trong trận đấu Indonesia bóng đá rất là rõ, và liệu thầy có nghĩ đến một cách chúng ta sẽ xoay tua được 알다시피 우리는 내일 아침에 또 호텔에서 새벽 3시 반에 출발해야 한다는 어려움이 있습니다. 정상적인
어떤 소식적인 처리 못하고 하는 어려움이 분명히 있습니다. 이쪽으로는 어쩔 수 없는 일이기 때문에 우리가 스스로 다 극복해 생각을 하고 있고, 뭐 부상이 아니고 일시적인 어떤 근육 결림이기 때문에 이런 부분은 오늘간의 여유가 있기 때문에 충분히 우리 업무진에서 잘 조치할 것이고, 또 우리 기술관과장 상의해서 빨리 해결할 방법을 가능할 것입니다. Như các bạn biết là ngày mai thì sáng giờ 30, ngày mai thì 3 giờ 30 là chúng tôi đã phải xuất phát ở khách sạn rồi. Có thể nói đây là một cái lịch trình rất là khó khăn. Nhưng tôi nghĩ rằng là mình không còn cái cách nào khác đâu. Chúng ta gặp khó khăn ở đâu thì chúng ta khắc phục đến đó thôi. Đối với thể lực của các cầu thủ thì nó không phải là vấn đề về chấn thương, đơn giản nó chỉ là một cái vấn đề mệt mỏi của nó thôi. Bây giờ sắp tới chúng ta có khoảng 5 ngày. Tôi nghĩ là tôi sẽ bàn với lại đại diện y tế cũng như là với huấn luyện viên của mình để thế nào có thể tốt cho trận đấu sắp tới. The question for him is that we played in this game tonight and we won, but I see some physical problems at the end of the game. We got Van Hậu who's got cramp, and Trận he's shown some signs of fatigue at the end of the game. So do you have any worry in front of Indonesia, who plays very aggressive, and do you have anything to change their bases? And his answer is tomorrow at 3:30 we will leave at the hotel for Indonesia. We don't have the other way. If the problems pops up, and we'll have to solve them right away. And the physical problem, it's not about the injury problem. It's just about the fatigue stations of the players. So I will contact the fitness coach and the medicals to solve this problem for us. 인도네시아 선수들이 기아 선수가 있기 때문에 체력이 큰 선수가 있습니다. 그렇지만 우리 선수들도 몸싸움을 잘하고 그때 몸싸움에 피해가는 스타일은 아닙니다. 몸싸움은 정리했습니다. Tôi biết là đội tuyển Indonesia họ cũng có một vài cầu thủ nhập tịch, cho nên là về cái thể hình của họ rất là là tốt. Đối với chúng ta thì các cầu thủ chúng ta cũng là những cầu thủ để làm sao có thể tranh chấp tốt được. Chúng ta cũng có gì để ngán ngại họ cả. Chúng ta không phải là vui chơi, tránh tranh chấp. I know in the Indonesian team they've now recently they've got a lot of foreign players. But for us, the Vietnam team, we're not afraid of physical contact, and we're not afraid of playing aggressive to our opponent. Xin hỏi huấn luyện viên, xin hỏi huấn luyện viên là nếu có một điều mà không hài lòng sau trận đấu hôm nay thì ông nghĩ là điều gì? 반toàn 오늘 먹는 게 분명히 Tôi không hài lòng là bạn Toàn, bạn không bạn. The question is there something that you didn't feel good with the game tonight? And I feel that Văn Toàn, he didn't score any goals today. 농담입니다. Tôi nói đùa thôi nhá. I was just kidding. 전반 초반에 조금 우리가 골 점유율을 높였어야 되는데 골 점유율을 전반 초반에 높이지 못한 부분이 조금 불만이고 대체적으로 또 경기에 선수들이 가지고 있는 대수의 힘을 다 쓰여야 되기 때문에 점유율을 전반 초반에 조금 가지고 있는 게 좋겠죠. Tôi cũng có cái điểm hơi không hài lòng một chút, đó là cái phần đầu trận ấy, nghĩa là cái phần đầu tiên của Indo thì đáng ra chúng ta phải cố gắng làm thế nào để giữ được bóng nhiều hơn, chúng ta đã không thực hiện được điều này. Chứ còn về mặt thực hiện cái nhiệm vụ và chiến thuật thì tôi nghĩ là tôi hài lòng. The first part of the game, I thought and I expected that we could have retained the ball more. But for the tactic part of the game, I am very good. I feel very good with the tactic that the players have carried out tonight. Ta sẽ kết thúc phần phỏng vấn đây. Cảm ơn anh. Rồi cuối cùng thì cũng đã kết thúc
cũng khá mệt mỏi. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Mình cũng bây giờ phải về ăn cơm đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong một lần gần nhất. Xin chào các bạn.